Cục 749, bóng ma ẩn sau chuỗi bi kịch tại Phắc Son Thâm Quyến. Tương truyền, Cục 749 được thành lập vào tháng 9 năm 1974. Đó là một cơ quan vô cùng bí ẩn của quốc gia, nơi tồn tại với một mục đích duy nhất. Đó là chuyên trách điều tra và xử lý những sự kiện siêu nhiên kỳ quái. Những hiện tượng mà khoa học hiện đại hoàn toàn bó tay, không thể giải thích. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước. Chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Từ ngày 23 tháng 1 đến ngày 26 tháng 5 năm 2010, chỉ trong 5 tháng ngắn ngủi, 13 sinh mạng trẻ tuổi đã gieo mình từ những tòa cao ốc. Người nhỏ nhất mới 18, kẻ lớn nhất chỉ vừa chạm ngưỡng 26 tuổi. Bí kịch 11 người chết, 2 người bị thương sau 12 vụ nhảy lầu năm đó. Vì tò mò, tôi đã trực tiếp đến nhà máy Foxconn ở Long Hoa. Tôi ở đó 9 ngày, không thấy điều gì lạ, nhưng lại nghe được vô số lời đồn ma mị. Hôm nay, chúng ta sẽ lật mở hồ sơ mã số 2 0101-814, vụ án 13 vụ nhảy lầu liên hoàn tại Foxconn. Lưu ý, nội dung chưa được xác thực, chỉ mang tính chất giải trí, hãy cân nhắc trước khi xem. Năm 2010, Foxconn Long Hoa đế chế gia công linh kiện điện tử lớn nhất thế giới. Mọi chiếc iPhone trong tay người Trung Quốc thời bấy giờ đều ra đời từ đây. Nhà máy vận hành ngày đêm không nghỉ. Ca làm kéo dài ít nhất 11 tiếng, thậm chí còn lâu hơn thế. Trên khu đất vỏn vẹn 3 km vuông, thời điểm cao nhất chứa chấp hơn 50 vạn công nhân. Mật độ người còn đông đúc hơn cả một huyện lỵ. 14 năm trước, chuỗi bi kịch kinh hoàng đã chấn động cả thế giới. Chỉ trong 5 tháng, 13 người lần lượt gieo mình, không ai dám tin. Đó chỉ là những vụ tự tử thông thường. Vậy thực chất nhà máy này là nơi thế nào? Hãy cùng khám phá, khi đặt chân vào trong mới thấy sự thật. Nơi đây áp dụng mô hình quản lý khắt khe, chẳng khác gì quân đội. Ca làm 11 tiếng, chia làm 2 ca xoay vòng. Ca ngày bắt đầu từ 8 giờ sáng đến tận 8 giờ rưỡi tối mới được tan làm. Trong hơn 10 tiếng đồng hồ đằng đẵng đó, chỉ có 1 tiếng nghỉ trưa và 1 tiếng ăn tối. Thời gian còn lại, công nhân phải chôn chân tại chỗ trên dây chuyền sản xuất. Máy móc lặp đi lặp lại, họ bị biến thành những con robot không cảm xúc, không được trò chuyện, không được phép lơ là. Muốn đi vệ sinh phải xin phép quản lý báo cáo, được duyệt mới được đi và phải chạy thật nhanh quay trở lại. Sự nhàm chán chưa đáng sợ bằng những lời nhục mạ từ quản lý. Trên dây chuyền sản xuất, nếu hàng lỗi bị gắn mác đỏ, không nhập kho được, tên quản lý hung hãn sẽ lập tức nổi điên, mắng nhiếc thậm tệ. Cảnh tượng đó khiến công nhân cả ngày sống trong áp lực tột độ. Ở Foxconn, tuyệt đối đừng đắc tội với bảo vệ, chúng có trăm phương ngàn kế. Thủ đoạn tàn độc không ai ngờ tới, ai vào hay ra cũng phải qua kiểm soát. Nếu lỡ đắc tội, chỉ cần một cái nhìn khiến chúng không vừa ý, chúng sẵn sàng giữ bạn lại, thẩm vấn hàng giờ đồng hồ, cố tình gây khó dễ, làm bạn trễ giờ, chậm công việc. Hệ lụy sau đó thật khó lường. Hơn nữa, ở Foxconn, đi muộn là điều cấm kỵ. Quản lý chỉ nhìn kết quả, không chấp nhận bất kỳ lý do nào. Nhẹ thì bị phê bình tây tả, nặng thì trừ thẳng vào tiền lương. Công nhân luôn sống trong tình trạng căng thẳng tột độ, sợ hãi từng chút một. Những điều trên chỉ là bề nổi. Giờ ta sẽ nói về những thứ không thể nhìn thấy. Tất cả bắt đầu từ chàng trai 19 tuổi Mã Hướng Tiền. Ngày 23 tháng 1, người ta phát hiện anh ta tử vong tại cầu thang góc Tây Bắc. Cảnh sát đến, được xác định là ngã từ trên cao xuống, nhưng trong túi anh ta có một mảnh giấy viết: "Tôi muốn về nhà." Nét chữ nguệch ngoạc đến mức rách cả giấy. Không tìm thấy dấu vết bạo lực, họ cho rằng áp lực đè nặng, nên kết luận là tự sát. Vì lên báo, ông chủ họ Quách sợ tin tức lan rộng, đã chi 60 vạn để đền bù. Chẳng biết thật giả thế nào, nhưng từ hôm đó, những chuyện quái đản bắt đầu bủa vây nơi này ngày càng ma mị. Nửa đêm, người ta nghe thấy tiếng bước chân trên cầu thang, giống như bảo vệ đang tuần tra, nhưng chẳng thấy ai cả. Rồi cả đèn cầu thang ban ngày sáng trưng, đến đêm là tắt ngấm. Thợ điện kiểm tra, mạch điện vẫn bình thường. Có người nhìn thấy bóng người lờ mờ, ngồi xổm trên bậc thềm, tiến lại gần thì biến mất. Không lâu sau, vụ nhảy lầu thứ 2, thứ 3, thứ 4 diễn ra. Nghe nói vụ thứ 4 là một cô gái xinh đẹp, cũng nhận được 60 vạn. Nhưng lần này, truyền thông không thể giấu nổi nữa. Phủ kín mọi trang tin, lãnh đạo cấp cao Foxconn. Chưa kịp viết xong thông cáo, thì vụ thứ 5, thứ 6 ập đến. Mọi chuyện diễn ra quá nhanh, không ai kịp phản ứng. Thậm chí, sau vụ thứ 6, tiêu đề báo chí lại giật tít về vụ thứ 7. Đúng là bọn nhà báo bất lương, không sợ chuyện lớn. Cảnh sát trích xuất camera, chỉ thấy nạn nhân lên lầu lúc 4 giờ sáng, không quay được cảnh nhảy xuống. Còn lời đồn rằng bên cạnh xác nạn nhân thứ 6 xuất hiện vài dấu chân trẻ con, trong khi nhà máy đâu có trẻ em. Lời đồn trong ký túc xá như mọc cánh, lan truyền càng ngày càng quái dị.
Chưa kịp bình yên thì vụ thứ 7 lại xảy ra. Lần này lãnh đạo mới bắt đầu sợ hãi, vội vàng lắp camera không góc chết toàn khu, trăng lưới chống rơi ở khắp các tòa nhà. Trong thời gian này, có công nhân nhận được tin nhắn từ điện thoại của người đã khuất. Nội dung là đã nhận được tiền từ tuất trưa, nhờ chăm sóc gia đình, vân vân. Lại có một nữ công nhân, điện thoại rõ ràng đã tắt, nhưng màn hình tự sáng lên. Một khuôn mặt trắng bệch đang cười nhìn chằm chằm vào cô ta. Nhà máy mời Cao Tăng về làm lễ, trăng lưới bảo vệ, thậm chí tổ chức các hoạt động giao lưu kết bạn nam nữ để giảm bớt căng thẳng. Vẫn không ngăn được vụ thứ 8, một nữ công nhân chui qua lưới nhảy xuống. Camera ghi lại, lúc rơi xuống, mặt cô ta vẫn đang cười. Tháng 5 đến, ông chủ Quách cũng tới, mở cuộc họp khẩn trong văn phòng. Hơn 20 lãnh đạo đang ngồi, cửa bỗng kẹt mở một khe nhỏ. Đội trưởng bảo vệ bước vào, nói rằng thấy một bóng người lèn vào, nên vào kiểm tra. Đúng lúc đó, điện thoại tất cả mọi người rung lên, một tin nhắn. Nội dung: tại sao dừng lại, hãy tiếp tục họp đi. Người gửi là một dãy số 0. Đội trưởng bảo vệ bị mắng té tát, lùi thùi quay về phòng bảo vệ. Ở đó có lão bảo vệ tên lão Trương. Ông bảo nơi này vốn là nghĩa địa hoang. Nung năm 40 chết nhiều dân tị nạn đều chôn ở đây. Khi xây nhà máy, ông chủ ham rẻ vì không thấy bia mộ, liền san bằng mồ mả để dựng xưởng. Những thứ đó vốn đang yên nghỉ, nay bị máy móc quấy rầy nên mới hiện hồn quấy phá. Nói đến đó, ông nhìn chằm chằm vào tôi. Cô tưởng họ tự nhảy à? Tất cả đều bị kéo xuống đấy. Đội trưởng không tin cho đến khi tự mình trải nghiệm. Hôm đó tăng ca đến rạng sáng, thang máy hỏng, phải đi lối cầu thang Tây Bắc, nơi xảy ra vụ nhảy lầu đầu tiên. Vừa lên tới bậc thứ 13, lạnh buốt xương sống, rồi nghe tiếng khóc. Tiếng khóc văng vẳng từ khắp nơi, tiếng nam tiếng nữ lẫn lộn, nhưng tuyệt nhiên không thấy bóng người. Đội trưởng sợ hãi chạy bán sống bán chết, quay đầu lại nhìn, thấy một cái bóng lờ mờ trong suốt, ôm gối khóc, không thấy rõ mặt nhưng rất quen. Hôm sau đội trưởng đổ bệnh. Lúc này đã xảy ra đến vụ thứ 12. Cả nhà máy hoang mang tột độ, nhiều công nhân xin nghỉ việc. Tôi cũng vào làm lúc đó, nhưng chỉ trụ được 9 ngày rồi bỏ. Ngày 18 tháng 5, bỗng có 2 chiếc sedan màu đen tiến vào khu nhà máy. Lãnh đạo cấp cao gọi điện cho bảo vệ, yêu cầu thả cho họ vào. Bảo vệ tò mò đi theo. Xe dừng lại, vài người bước xuống, mặc quân phục bảo hộ lao động, khoảng ngoài 30 tuổi, gọi là lão Trần. Phía sau là một người đeo kính, tiến sĩ Lâm, và một đạo sĩ đeo kiếm gỗ đào, tên đạo trưởng Trương. Họ nói tới kiểm tra an toàn, nhưng thiết bị của tiến sĩ Lâm lại kêu tít tít liên hồi ở chỗ xảy ra án mạng. Rồi lão Trần yêu cầu kiểm tra kho hàng ở góc này. Kho hàng ở phía Tây Bắc bị bỏ hoang từ lâu. Đạo trưởng Trương vừa vào liền thấy lạ, thiết bị của tiến sĩ Lâm quay điên cuồng. Tôi không hiểu chuyện gì. Họ đục lớp bê tông góc tường, lộ ra một cái lỗ, bên trong có một cái bệ nhỏ, trên khắc những ký tự ngoằn ngoèo giống như bùa chú. Đạo trưởng nói đó là tế đàn tà thuật Đông Nam Á, dùng để nuôi sát khí từ khi xây nhà máy. Sau đó họ ôm cái bệ đi mất. Ngày 27 tháng 5, chuyện lại xảy ra. Vụ thứ 13 là một nam thanh niên cũng chui qua lưới nhảy xuống, mặt vẫn nở nụ cười. Trưa ngày 29 tháng 5, 3 người lão Trần quay lại kho hàng. Lúc mặt trời gay gắt nhất, cho bảo vệ giăng dây cảnh giới, dán bùa vàng, trên đất vẽ những vạch chu sa. Đạo trưởng yêu cầu 5 người có năng lượng mạnh canh giữ. Sau này bảo vệ mới biết, họ được điều từ cục 749. Đúng 12 giờ trưa, đạo trưởng cắm kiếm gỗ đào vào tế đàn, hét lớn: thiên địa chính khí. Trong kho nổi gió, khói đen từ tế đàn cuộn lên, như có sự sống lao về phía người. Bảo vệ đứng xa nghe tiếng la hét, tiếng va đập vào tấm sắt bên trong, rồi một tiếng rầm vang dội. Một luồng sáng trắng bùng lên, khói đen rút đi như thủy triều. Vào kiểm tra, tế đàn không còn nữa, chỉ còn lại một cái hố đen ngòm. Từ đó, nhà máy không còn xảy ra chuyện gì nữa, chuỗi 13 vụ án chấm dứt. Bây giờ nghĩ lại, liệu những người đó là do áp lực công việc, hay thực sự bị thứ gì đó kéo đi? Thật may mắn, những quá khứ đen tối đó đã trở thành lịch sử. Nhà nước chú trọng quyền lợi người lao động, quản lý doanh nghiệp giờ đã nhân văn hơn rất nhiều. Foxconn hiện nay, môi trường đã cải thiện đáng kể, có máy lọc nước, phòng nghỉ cứ làm 2 tiếng, nhân viên được nghỉ từ 10 đến 15 phút. Đa số được ngồi làm việc, xưởng luôn giữ nhiệt độ ổn định, còn bật cả nhạc nhẹ, bầu không khí làm việc thoải mái hơn hẳn. Khu chung cư nhân viên đầy đủ tiện nghi, ký túc xá có vệ sinh riêng, tivi, điều hòa, nước nóng 24/24, khuây phay, tủ quần áo, bàn ghế, máy giặt đầy đủ, điều kiện sống vô cùng tiện lợi. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cũng dừng lại.
Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Hẹn các bạn ở video tiếp theo.